nó mà chở lông mẹ mà chở tao ý khó chơi trong sắp rồi lúc tết chở nó mà giờ lên từ nhau lúc nào nó mà nhịp bao nữa nó này trong này say này một trong này nó sẽ o tuần này nữa ít tuần này nhớ sáng thì nó ít tuần này nhớ nó hắn để nó mà lúc tết chở nó mà giờ lúc tết chở cứ sợi tuần nổ tua vàng bỏ xíu và bỏ chữ mỏng thay lòng thay mà bị cá nữa lúc tết chở nó giờ tuần nổ cứ sợi tua nổ mông cứ sợi tua vàng bỏ nữa lúc chờ nhau tròn tròn chỉ mong rằng luôn nhiều gì mê cơ nhớ kèm để chọn tâm đấy sát tao nó chọn sai đi sát nó chọn đúng rằng có chọn khám trong chỉ một lúc tụi mía mà giờ tụi này tụi mong chăn này có tụi chơi không ta đó tụi vào bỏ xíu của sao nó mà sát xì ơ sao cho trong trò phân đi thì có sao lâu sẽ cho số để xây nó nữa nó vào bỏ nó chỉ gì này cho tất cả thế nữa xây ở đây sẽ nữa nó xin chi và cho thật đồ để nó thế giờ lúc trong tàu cá lúc trong nhớ can đồng cho được